bạn đang lắng nghe podcast Nhật ký ban công của Minh Tú, một dự án mà Minh Tú chọn để khởi đầu năm 2023. Xin chào tất cả các bạn thân mến của Minh Tú. Các bạn đã quay trở lại với chương trình podcast Nhật ký ban công, cái dự án Minh Tú chọn để khởi đầu 2023. Tại chương trình này, Minh Tú muốn chia sẻ những cái câu chuyện đời thường của mình, những câu chuyện bình dị nhất, và muốn cởi mở cái trái tim của mình để các bạn có thể lắng nghe, cũng từ đó cũng sẽ hiểu hơn về Minh Tú. Mình đã cũng trải qua giống như các bạn, có những thử thách trong cuộc sống, cũng có những khó khăn, cũng có lúc vui và cũng có lúc buồn. Hy vọng rằng những cái câu chuyện mà Minh Tú chia sẻ sẽ giúp ích được cho các bạn. Đã qua 4 tập rồi, chúng ta đã cùng nhau đi đến rất là nhiều cung bậc cảm xúc. Có những câu chuyện mà khách mời mang đến, đâu đó chúng ta thấy được chính chúng ta trong cái câu chuyện đó mà trong cuộc sống hàng ngày chúng ta cũng đã từng thấy. Trong cái dịp đặc biệt như thế này, những ngày Tết âm lịch 2023, Minh Tú muốn dành tặng cái tập podcast này cho những nhân vật rất là đặc biệt, là những bạn đang đâu đó ngoài kia đang trải nghiệm cái Tết một mình. Và khách mời hôm nay không ai khác, đó chính là các bạn. Một lần nữa thì Minh Tú cũng muốn gửi lời chúc đến tất cả các bạn năm 2023 thật bình an nhé. Các bạn đang lắng nghe podcast Nhật ký ban công của Minh Tú. Tất cả các bạn đang lắng nghe podcast này, Minh Tú muốn khẳng định với các bạn một điều rằng là các bạn không ở một mình. Ít nhất cũng có Minh Tú đang lắng nghe, đang trò chuyện và chia sẻ cùng với các bạn. Thường mà khi chúng ta nói về Tết á, thì sẽ nói về sự sum họp gia đình nè, về quê hương của mình nè, niềm vui, sum vầy. Nhưng mà Minh Tú cũng hiểu đâu đó sẽ có những cái hoàn cảnh mà chúng ta không thể về thăm quê, cũng không thể về thăm gia đình của mình vì rất là nhiều lý do. Nào là phải đi làm xa quê nè, phải đi học nè, điều kiện kinh tế không cho phép nè. Có những bạn thì chọn lại ở ngày Tết để làm việc, để có thu nhập cao hơn, để trang trải cho gia đình. Và cũng có những cái mảnh đời bất hạnh hơn là chúng ta không còn gia đình, không còn người thân nữa đã về. Như các bạn cũng đã biết thì đại dịch Covid cũng đã lấy đi 43.000 mạng sống và cũng ngần ấy gia đình mất mát rất là nhiều. Đó cũng là một điều mà tất cả chúng ta đã phải chịu tổn thương, mất mát, đau khổ. Nhưng mà hy vọng rằng chúng ta sẽ đối mặt và vượt qua những cái sự mất mát đó để chúng ta có thể mạnh mẽ cùng với nhau tiến lên về phía trước. Cũng có những bạn, nhất là những chị em trong cộng đồng 3D thì cũng sẽ ngại về quê, ngại về gặp gia đình, bởi vì sẽ bị dò xét nè, bị hỏi nè, đặt ra những cái áp lực mà họ cảm thấy là họ không muốn về nhiều. Ít nhất hỏi chừng nào lấy vợ, hoặc là như Minh Tú hồi xưa là chừng nào con lấy chồng, rồi khi nào con mới định đẻ con. Nó cũng tạo nên một cái áp lực mà từ đó mà các bạn sẽ bị ngại về quê hoặc là về thăm gia đình. Hoặc đâu đó Minh Tú cũng từng gặp những người bạn của Minh Tú là mất sự kết nối với gia đình, có nghĩa là không giao tiếp được với anh chị em, không giao tiếp được với ba mẹ, mà từ đó họ rất là ngại và họ không tìm được niềm vui khi mà họ về nhà, bởi vì họ cảm thấy là không có nói chuyện được, cho nên thường họ về 1-2 tiếng rồi họ lại đi, chứ họ không có dành cái thời gian mà để sum vầy Tết như khi họ còn nhỏ nữa. Bởi vì mỗi người chúng ta là một cá thể, chúng ta sẽ có những cái quan điểm, những cái suy nghĩ và mỗi gia đình thì sẽ có những cái câu chuyện khác nhau. Như Minh Tú thì Minh Tú cũng đã từng như vậy, nhưng mà may mắn hơn thì Minh Tú tìm ra được những cái giải pháp, những cái cách mà giúp Minh Tú kết nối lại với gia đình, cũng như là làm như thế nào để mình có thể chia sẻ với gia đình của mình, để gia đình của mình hiểu hơn. Các bạn đang lắng nghe podcast Nhật ký ban công của Minh Tú. Bây giờ chúng ta sẽ nói sâu hơn một chút. Bản thân của Minh Tú có bao giờ ăn Tết một mình không? Mọi người thì sẽ nghĩ là chắc chắn là không, tại vì Minh Tú sinh ra và lớn lên ở Sài Gòn. Nhưng mà ngày hôm nay thì Minh Tú cũng sẽ chia sẻ với các bạn. Đối với Minh Tú thì Tết trước đây thì Minh Tú cũng không thích lắm, bởi vì hoàn cảnh sống của Minh Tú cũng không đầy đủ. Sau này khi Minh Tú lớn lên thì có những khi Minh Tú chọn là đi kiếm tiền để mà có thể trang trải cuộc sống của mình. Cho nên thường Minh Tú cũng có một vài năm giao thừa hay là mùng 1 Tết thì Minh Tú sẽ chọn đi làm, bởi vì Minh Tú nghĩ rằng là cái điều kiện lúc đó không có cho phép Minh Tú, không phải là không cho phép mà là Minh Tú chọn đi làm, bởi vì Minh Tú nghĩ đó là niềm vui của Minh Tú và Minh Tú cũng kiếm thêm được một chút ít
kinh tế để trang trải cuộc sống, hoặc là mua một cái món quà cho mẹ của Minh Tú thời mà Minh Tú còn trẻ, 20 21 tuổi. Rồi cũng có lúc Minh Tú đi làm người mẫu, có một cái kỷ niệm là vào ngày 29 30 Tết. Lúc đó là Minh Tú có quen một bạn trai làm rapper, xong hai người thì được book đi một cái sự kiện ở một cái tỉnh xa. Đi đến đó thì mình gặp một cái tai nạn, một cái sự cố đã diễn ra vào ngay đúng ngày 30 Tết, là không có vé máy bay để về, không có được trả tiền cát xê, mà còn bị cãi nhau á. Hai bên cãi nhau, xong rồi có những cái những người đàn ông á rất là hùng hổ, dí ba anh em chạy vượt băng rừng ngoài đường nhá, xong rồi cũng phải tự thân mình cùng nhau đi đến sân bay. Lúc đó thì có kinh tế đó, nhưng mà không tìm được vé về, và phải ngồi ngoài sân bay đến sáng ngày mùng 1 mới săn được 3 cái vé để về đến thành phố Hồ Chí Minh. Đó cũng là một cái trải nghiệm mà Minh Tú cảm thấy là rất là khó quên. Khi sau này mà đã trưởng thành hơn một chút xíu, thì ngày Tết á, nhất là mùng 2, Minh Tú hay dắt gia đình đi ăn nhà hàng ở Sài Gòn. Thì thực sự mà nói một điều mà Minh Tú cảm thấy rất là xúc động, có nghĩa là khi mà mình đi đến ăn ở một cái nhà hàng thì sẽ luôn có những cái bạn phục vụ đón tiếp mình và phục vụ cho mình. Cái ngày hôm đó mình cảm thấy rất là xúc động. Đáng lẽ là các bạn sẽ phải được về nhà, thăm nhà, quay quần bên ba mẹ của mình, nhưng mà bởi vì các bạn chọn ở lại thành phố để làm việc, mà lúc đó mình sẽ cảm thấy rất là biết ơn. Tại vì một năm ở Sài Gòn thì rất là tất bật đi làm, không có nhiều thời gian quay quần bên gia đình, cho nên ngày Tết là cái ngày mà thường sẽ mang gia đình đi ăn, đi chơi. Mà nếu như không có các bạn thì chắc chắn là sẽ không có nhà hàng mở cửa, không có ai phục vụ cho chúng tôi. Nhưng đây thì Minh Tú cũng muốn gửi lời cảm ơn chân thành đến tất cả các bạn đã hy sinh những cái thời gian quý báu của mình để mà ở lại Sài Gòn. Thật ra thì Minh Tú sẽ hiểu là các bạn đôi lúc sẽ cảm thấy tủi thân, nhưng mình hãy thử nhìn một cái hướng tích cực hơn. Có nghĩa là bởi vì một lý do gì đó mà mình không thể về thăm gia đình của mình, nhưng mà mình lại dùng cái công sức của mình để mình nhìn thấy một cái gia đình khác đang sum vầy, đang đoàn tụ, thì đó cũng là một cái điều rất là tích cực và một cái điều tốt mà các bạn đang mang đến cho chúng tôi. Với quan điểm cá nhân của Minh Tú thì thật sự trải nghiệm cái Tết một mình it's okay. Nó cũng là một cái trải nghiệm mà giúp các bạn sẽ có nhiều những cái bài học hơn, những cái kỷ niệm hơn, và có nhiều khoảng lặng hơn để chúng ta tìm được bên trong của chúng ta những cái mục đích, và những cái nhiều khi nó trở thành một cái động lực mà để giúp chúng ta phải phấn đấu hơn, để chúng ta phát triển tốt hơn, để sau này chúng ta sẽ có nhiều điều kiện hơn và thời gian hơn dành cho gia đình. Đối với Minh Tú thì cái Tết âm lịch 2023 là một cái Tết rất là đặc biệt. Thì Minh Tú là thuộc 9X đời đầu, năm nay là cũng đã 31 tuổi rồi. Mà các anh chị trước á, thì hay nói á, cột mốc 30 tuổi là một cột mốc cực kỳ đặc biệt, mà ngày nhỏ Minh Tú không cảm nhận được. Nhưng mà khi Minh Tú 29-30 thì Minh Tú cảm nhận rất là rõ. Minh Tú trưởng thành hơn một chút xíu, có nhiều trải nghiệm hơn, đón nhận nhiều thử thách hơn và lớn lên theo từng ngày. Hồi xưa mình còn nhỏ, mình quan trọng vật chất rất là nhiều, danh vọng rất là nhiều, rất là thích những cái mà hào nhoáng bên ngoài. Nhưng mà bắt đầu khi Minh Tú 30 á, thì mình lại bắt đầu chậm lại một chút xíu. Mình quan tâm với cái tâm hồn của mình hơn, lắng nghe mình nhiều hơn, mình nhìn mọi thứ nó nhẹ nhàng và nó tích cực hơn. Ví dụ như là một cái chuyện gì mà xảy ra nó không như ý mà Minh Tú mong muốn á, ngày xưa Minh Tú sẽ cố gắng làm cho bằng được nó theo cái ý đó, hoặc là Minh Tú sẽ buồn bực cả một ngày đó, và một cái việc gì đó nó xảy ra rất là nhỏ, nó cũng làm cho Minh Tú với gia đình không vui. Nhưng mà khi mà Minh Tú 30 rồi, Minh Tú nhìn nhận mọi thứ nó nhẹ nhàng hơn, Minh Tú đón nhận nó với một cái tinh thần lạc quan hơn, mọi thứ nó đi qua nó nhẹ hơn, mà Minh Tú biết cách nhìn cái tổng thể hơn, để mình dành cái năng lượng đó dành cho những người mà mình yêu thương, dành cho bản thân của mình, chứ không có dành cho những cái sự mà gọi là ghét, đau khổ, bực tức, chửi nhau hay là đố kỵ người khác.
mà mình sẽ lắng nghe, tiếp thu những cái thiện ý của người khác để mình thay đổi, mình trau dồi và mình tốt hơn mỗi ngày. Khi mà mình tự chữa lành cho mình tự lắng nghe được, mình tự thay đổi được, thì khi mà mình bắt đầu ổn rồi thì mình mới có cái quyền và cái cơ hội để mà mình chia sẻ với người khác. Cái điều mà Minh Tú nói ở đây á, có thể một vài người không đồng tình, nhưng đối với Minh Tú á, tuổi trẻ là mình phải quyết liệt. Nếu mà các bạn cho Minh Tú chọn là tuổi trẻ sống nhẹ nhàng, êm đềm, hay là tuổi trẻ phải sống dấn thân, phải trải nghiệm, phải chịu khó, phải đón nhiều thử thách, thì đến tận bây giờ quay lại Minh Tú vẫn muốn chọn một cái tuổi trẻ phải hết mình, quyết liệt, phải có nhiều thử thách đến. Bởi vì sau đó thì Minh Tú cảm thấy rằng là mình trưởng thành hơn rất là nhiều. Khi mà bước ra đời sớm và chịu, và không phải là chịu mà là vũ trụ cho mình những cái bài học, những cái thử thách, thì từ đó tự nhiên cái mình đâu đó mình sẽ rèn luyện được những cái kỹ năng khác mà mình không thấy liền đâu. Theo một cái hành trình dài, bắt đầu mình sẽ thấy được là mình trưởng thành hơn rất là nhiều. Mình không có bị e ngại hay là mình không có bị sợ sệt khi mà một cái vấn đề gì đó nó đến với mình. Minh Tú bắt đầu đi làm là năm Minh Tú 10 tuổi rồi. Từ Minh Tú 10 tuổi cho đến khi mà Minh Tú bây giờ là 31 tuổi, là gần 20 năm. Từ những cái việc đơn giản nhất, bán bánh tráng, ngày xưa mới có nón bảo hiểm, hai chị em ở chung một xóm cũng đi bán mấy cái hình dáng sticker ở trên mũ bảo hiểm, kiếm một ngày có mấy ngàn à. Nhưng mà khi mà mình buôn bán á, mình sẽ lanh lẹ, mình sẽ biết tính toán là mua cái này bao nhiêu, rồi mình bán ra mình lời bao nhiêu. Nếu mà mình mua 100 cái thì mình sẽ được lời hơn là mình mua 10 cái. Thì tự nhiên từ nhỏ mình đâu có nghĩ nhiều đâu, nhưng mà tại vì mình có trải nghiệm thì cái không biết sao mình sẽ biết cách tính toán nhiều, lanh hơn. Rồi nhiều khi mình trải ngoài đường bán thì mình cũng sẽ bị công an hốt, có hốt mà. Thì lúc đó thì mình cũng sẽ biết là phải năn nỉ chú công an sao, là tại vì tụi con đi học, tụi con không có tiền, tụi con phải bán kiếm thêm. Rồi Giáng sinh cũng đi bán thiệp Giáng sinh, đi học về là đạp xe đạp lên chợ Kim Biên lấy thiệp về bán. Nói chung là rất là nhiều những cái câu chuyện mà trong tuổi thơ của Minh Tú trải qua. Lúc đó thì Minh Tú sẽ cảm thấy là ủa sao mình không được sinh ra trong một cái hoàn cảnh tốt hơn, chỉ có đi học và đi chơi thôi. Nhưng mà sau này Minh Tú nghĩ lại là nhờ có những cái cột mốc đó, nó giúp cho Minh Tú trưởng thành hơn, giúp cho Minh Tú có những cái kỹ năng sống mà không phải ở trường lớp mang lại cho bạn, mà bạn phải có trải nghiệm ở ngoài đời. Tự nhiên người ta hay nói nè, trường học á, thì mình học xong á, thì có bài kiểm tra, nhưng ở trường đời á, là bài kiểm tra trước, xong rồi mình học sau. Thì Minh Tú cảm thấy điều đó rất là rõ trong cái tuổi trẻ của Minh Tú. Các bạn đang lắng nghe podcast Nhật ký ban công của Minh Tú. Quan điểm của Minh Tú về giới trẻ bây giờ bị áp lực bởi những bạn thành công sớm. Thật ra thì khi mà dùng câu chữ về cái bản thân của Minh Tú ở thế hệ 9X đời đầu cũng bị như vậy. Cũng cảm thấy là đã bị mặc định là không cần ở người ngoài nữa, trong nhà thôi. Anh của con học giỏi hơn, anh con cái gì cũng giỏi, con cái gì cũng không giỏi. Anh con nấu ăn ngon, biết quét nhà, gọn gàng, đi học về là biết đâu ra đó đàng hoàng. Còn con giống như là một người con trai quậy quạ này nọ. Thì lúc đó bản thân của Minh Tú cũng rất là buồn. Kiểu như lúc nào mình cũng bị so sánh với anh ruột của mình, hoặc là anh em họ của mình, toàn con trai không mà không biết giống gì mà tụi nó rất là kiểu ngăn nắp, rất là giỏi, quậy nhưng mà học rất là giỏi. Còn Minh Tú thì lúc nào cũng tham chơi điện tử, chơi game, rồi đi đàn đúm với bạn bè, lúc nào cũng bị hạnh kiểm yếu, cũng bị mời phụ huynh hết. Thì với xã hội hiện nay thì Minh Tú thấy rằng là các bạn hay bị so sánh bản thân của mình với người khác. Mà không phải các bạn đâu, đâu đó trong Minh Tú đôi khi nha, bản thân Minh Tú cũng vẫn bị nhìn người khác, xong rồi tự thấy mặc cảm với bản thân, thấy hoang mang, thấy lo sợ, thấy là ủa tại sao mình không giỏi bằng người ta. Sau này á, Minh Tú tìm ra được những cái cách riêng cho bản thân của mình. Minh Tú cũng dòm người khác, nhưng mà Minh Tú sẽ tập trung hơn trên con đường mình đi. Mình xác định được cái mục tiêu của mình xác định được là mình muốn cái gì, mình phải chăm chỉ, phải cố gắng để đạt được những cái mà mình đã đặt ra trong cái hành trình mà mình đang đi. Chứ mình sẽ không phải nhìn người khác, xong rồi mình nhìn thấy thành công của người khác mà mình lại muốn cái thành công của họ. Nhưng mà mọi người bị một cái là
mọi người chỉ tập trung vào thành công của họ thôi, chứ mọi người không đào sâu, không có mổ xẻ răng là để thành công đó họ cũng phải trải qua những cái gì. Nhưng mọi người thì lại bị tập trung vào cái kết quả. Mà bên cạnh đó có một điều mà Minh Tú hy vọng rằng là gia đình sẽ là một cái chỗ dựa tinh thần rất là quan trọng, hoặc là bạn bè. Tại vì á, đôi khi những cái quy chuẩn được đặt ra vô tình nó sẽ trở thành một cái áp lực cho giới trẻ của chúng ta, bị là phải trở thành người này, phải làm được cái này. Giống như là khi mình đọc một cái tít là 25 tuổi tôi mua được một căn nhà, một chiếc xe, có trong tài khoản 1 tỷ. Nhưng mà mọi người đang chỉ tập trung vào một người, và mọi người chỉ tập trung vào cái thành quả, chứ mọi người không đào sâu hơn là người ta đã phải vất vả, người ta phải hy sinh những cái gì để có được cái đó. Đối với Minh Tú á, có một câu mà Minh Tú nghĩ rằng là Minh Tú rút ra được trong cái hành trình tuổi trẻ của Minh Tú, rằng là có thể chúng ta không sinh ra ở vạch đích, chúng ta không có được những cái sự hỗ trợ từ gia đình, nhưng mà nếu như vậy á, thì chúng ta phải thực sự là chăm chỉ để chúng ta bù đắp và chúng ta chạy trên cái hành trình cuộc đời của chúng ta. Ngày nay thì mạng xã hội rất là phát triển, thì chúng ta học được rất là nhiều, cũng như là giải trí được rất là nhiều ở mạng xã hội. Nhưng bên cạnh đó thì mạng xã hội cũng có những cái tác động không tích cực lắm. Ví dụ như làm cho các bạn bị áp lực hơn, suy nghĩ tiêu cực hơn, bị so sánh bản thân mình với người khác quá nhiều, mà dẫn đến không còn tin vào bản thân mình nữa. Hoặc là mạng xã hội cũng khiến cho các bạn trở thành những người không còn nói lời hay ý đẹp nữa, mà trở thành những người rất là soi xét người khác. Chúng ta không thể đổ lỗi cho mạng xã hội, mà người sử dụng mạng xã hội phải là một người sử dụng mạng xã hội thông minh. Ví dụ như khi chúng ta chọn nhìn vào một vấn đề, chúng ta mổ xẻ nó ra, chúng ta thấy những cái ưu điểm của họ, chúng ta thấy họ giỏi như thế nào, họ vất vả như thế nào. Từ đó chúng ta sẽ phải thay đổi bản thân của mình, trau dồi bản thân của mình, lấy những cái ví dụ của họ để làm kinh nghiệm và bài học cho chúng ta, chứ không phải là bởi vì cái đó mà chúng ta phải đau khổ rồi tự trách bản thân mình, rồi đi oán trách mình. Tôi nghĩ nó không phải là một cái điều đúng. Mạng xã hội thì mỗi một ngày đưa ra rất là nhiều thông tin, trong đó có tích cực và tiêu cực, nhưng chọn những cái thông tin nào để dung nạp vào trong gọi là sức khỏe tâm lý, tinh thần của mình, vào cuộc sống của mình là do chính các bạn là người quyết định. Ví dụ như Minh Tú ngày xưa thì Minh Tú hay đọc mấy cái bình luận hóng hớt, nói xấu mình, đay nghiến mình, hoặc là những cái chuyện mà nó rất là tiêu cực. Cái lúc đó Minh Tú sẽ cảm thấy rất là tốn thời gian, mất năng lượng, không có tập trung vào cái con đường mà mình chọn, mà cứ loay hoay ở ngoài hoài à. Nhưng mà sau này thì Minh Tú biết được rằng là thay vì mà mình lấy cái thời gian đó để mà mình làm những cái chuyện nó không bổ ích, nó không phát triển gì hết, thì ít nhất mình dùng thời gian đó mình đọc sách, mình nghe nhạc, mình về thăm gia đình, mình làm những cái việc nó ý nghĩa hơn và nó mang lại những cái năng lượng tích cực cho mình hơn trong cuộc sống này. Với quan điểm của Minh Tú nha, Minh Tú cảm thấy Minh Tú rất là may mắn, tại vì Minh Tú sinh ra trong một cái giai đoạn giao thoa giữa thời kỳ cuối của văn hóa truyền thống và thời kỳ bắt đầu của công nghệ. Cho nên đâu đó Minh Tú sẽ hiểu và cân bằng được một vài những cái vấn đề trong cuộc sống của Minh Tú. Còn giới trẻ bây giờ thì bị đặt áp lực lên mình rất là nhiều, lúc nào cũng muốn mình phải thành công hơn người khác. Mà cái thành công đó thì các bạn đang bị đặt vào cái gọi là cái vật chất nó nhiều. Ví dụ như là mỗi tháng phải kiếm được bao nhiêu tiền, bao nhiêu tuổi thì mua được nhà, mấy tuổi thì lấy chồng thì phải chồng làm cái gì, lấy vợ thì phải vợ như thế nào, phải đẻ bao nhiêu đứa con tôi thì phải học trường quốc tế, sau này thì phải đi du học ở đâu. Thật ra thời xưa cha mẹ mình không có nghĩ nhiều vậy đâu. Cha mẹ mình muốn đẻ con ra chỉ muốn con hạnh phúc, sống khỏe mạnh. Họ nghĩ đơn giản hơn rất là nhiều. Nhưng giới trẻ bây giờ thì luôn vạch ra rất là nhiều điều và bắt buộc bản thân mình phải hoàn thành những cái đầu dòng đó ra. Thật ra thì nó đối với Minh Tú thì nó không sai, nhưng mà nó cũng không đúng. Tại vì từ từ các bạn sẽ mất đi cái rất là quan trọng, đó là tận hưởng cuộc sống.
Mà tận hưởng cuộc sống nó không phải là niềm vui không, nỗi buồn cũng có thể tận hưởng, đau khổ cũng có thể tận hưởng. Như Minh Tú nè, tận hưởng thất tình, tận hưởng khóc một mình, tận hưởng rất là nhiều điều mà nó khiến cho Minh Tú phải như là nó vụn vỡ ra. Nhiều khi những cái điều đó khiến cho Minh Tú cảm thấy là nó tạo nên một cái giá trị trong tâm hồn của Minh Tú rất là nhiều. Các bạn đang lắng nghe podcast Nhật ký ban công của Minh Tú. Năm mới thì cũng đã đến rồi. Mỗi năm mới thì Minh Tú sẽ thường ghi ra trong sổ tay của mình những cái gạch đầu dòng, những cái điều mà mình sẽ mong muốn trong năm mới của mình. Đầu tiên chắc chắn là sức khỏe. Tại vì đối với Minh Tú càng lớn thì Minh Tú nhận ra rằng sức khỏe nó rất là quan trọng. Có sức khỏe thì Minh Tú sẽ làm được rất là nhiều thứ. Mà trong sức khỏe, ngoài sức khỏe về cơ thể ra thì sức khỏe của tâm hồn nó cũng cực kỳ quan trọng. Cho nên là Minh Tú sẽ chọn dung nạp những cái vui vẻ, những cái lạc quan, những người bạn xung quanh mình, những cái điều tích cực nhất để làm cho cuộc sống của mình vui vẻ hơn. Ví dụ một cái câu chuyện của Minh Tú nha, cái mối quan hệ của Minh Tú rất là rộng. Nhưng bắt đầu từ từ lớn lên thì Minh Tú bắt đầu chọn lọc nhiều hơn. Minh Tú chọn những người bạn, những người mà ở xung quanh Minh Tú có chung tần số với Minh Tú. Họ đều mang đến cho Minh Tú những cái suy nghĩ rất là lạc quan. Nó khiến cho cuộc sống của Minh Tú nhẹ nhàng hơn rất là nhiều. Hồi xưa mà khi mà mình ở gần những người mà quá kiểu như nhạy cảm hoặc là quá tiêu cực lúc nào nó cũng khiến cho cái bộ não, cái thần kinh của mình nó không có bình an. Đêm về mình ngủ mình cũng phải suy nghĩ, mình bị tiêu cực mà nó ảnh hưởng đến sức khỏe tâm lý của mình nè. Và từ tâm lý thì nó sẽ ảnh hưởng đến cái sức khỏe thể chất của mình rất là nhiều. Đầu năm nay khi mà các bạn đang coi cái podcast này là Minh Tú đang ở một hòn đảo để làm detox body và mind của Minh Tú. Minh Tú chọn cái hành trình này và dành 12 ngày này ở trên đảo bởi vì Minh Tú muốn có một cái khoảng thời gian lặng để mình lắng nghe bản thân của mình tìm hiểu và cân bằng lại giữa những cái ngày tháng bình thường mà trong cuộc sống mình luôn chạy đua theo công việc. Thì cái thời gian này là cái thời gian mà Minh Tú nghĩ là Minh Tú sẽ chăm sóc tâm hồn của mình nhiều hơn. Cái gạch đầu dòng thứ hai thì sẽ là gạch đầu dòng cho những mục tiêu trong năm nay ngắn hạn và dài hạn. Tất nhiên những gạch đầu dòng này không chắc chắn 100% mình phải đạt được, mà mình chỉ cố gắng hết sức trong cái khả năng của mình để mình đạt được. Ví dụ như đầu dòng dài hạn của Minh Tú 2023 là Minh Tú sẽ cố gắng lấy chồng để trả deadline cho các bạn. Ngắn hạn thì Minh Tú sẽ cố gắng hoàn thành cái 12 ngày ở trên đảo để mà mình detox. Tại vì cái 12 ngày đó là mình sẽ không được ăn nè, mình sẽ chỉ uống thôi, rồi mình phải tập yoga, phải vận động rất là nhiều, rồi phải ngồi thiền nữa. Thì với cái cá tính của Minh Tú thì Minh Tú cũng chưa có suy nghĩ ra được là mình có làm được điều đó hay không, nhưng mà mình sẽ cố gắng. Tại vì cái thời khắc mà mình book vé, mình trả tiền để mình đi, đó cũng là một cái động lực khiến cho mình sẽ hoàn thành cái mục tiêu này. Cái gạch đầu dòng tiếp theo là đầu tư cho tri thức. Có những người bạn của Minh Tú 30 mấy tuổi rồi, gần 40, nhưng vẫn học online để mà đạt được bằng thạc sĩ. Thực ra cái bằng cấp đối với họ quan trọng, nhưng mà nó không quan trọng bằng cái hành trình tri thức và chinh phục bản thân của họ. Mỗi lần mà Minh Tú ngồi nói chuyện với họ, Minh Tú học được rất là nhiều thứ. Họ luôn nói với Minh Tú là học nữa, học mãi. Học là một thứ mà chúng ta sẽ không bao giờ cảm thấy là hối hận. Có một câu mà rất là nhiều người nói, và bản thân của Minh Tú cũng đánh giá cái câu đó là một cái câu để khắc cốt ghi tâm. Vẻ đẹp thì nó sẽ phai mờ theo thời gian, nhưng mà tri thức thì nó sẽ đọng ở lại trong chúng ta mãi mãi. Đó là một cái câu rất là thông dụng, chắc chắn là các bạn nghe rất là nhiều. Mà Minh Tú cảm thấy tri thức sẽ giúp cho mình tỏa sáng hơn rất là nhiều. Mình hiểu biết hơn, mình giỏi hơn, mình biết nhiều thứ hơn, thì nó cũng sẽ giúp cho cuộc sống của mình hạnh phúc hơn, nhẹ nhàng hơn. Có nghĩa là khi mà bạn nhiều am hiểu trong cuộc sống ngồi nói chuyện với bạn nó cũng thú vị hơn là một cô gái chỉ có đẹp và ngồi thôi. Nếu mà bạn đã may mắn có bề ngoài rồi, hãy làm cho bên trong của mình thật sự thú vị. Khi còn khả năng, còn điều kiện, có thời gian, hãy dành cái thời gian đó để mà học, để mà tiếp nạp những cái kiến thức, những cái tri thức để giúp chúng ta văn minh hơn, sáng suốt hơn và thú vị hơn. Gạch đầu dòng tiếp theo của Minh Tú, một cái gạch đầu dòng mà đối với Minh Tú cũng rất là quan trọng, đó là hãy tán dương bản thân của mình. Thật ra Minh Tú đã trải qua một cái giai đoạn mà mình
không có tự hào về bản thân. Lúc nào mình cũng cảm thấy là mình yếu kém, mình không có làm được cái này, mình không có làm được cái kia, mình rất là thất bại. Bởi vì mình cứ đi mang mình so với người này hoặc là kè với người kia, xong sau đó người ta làm được quá nhiều thứ, nhưng mà mình lại không nhìn nhận được những cái ưu điểm của mình mà mình cứ đi chê bai nó. Thì đó cũng dẫn đến một cái điều mà mình Tú thấy là mình phải yêu bản thân của mình nhiều hơn. Mình phải thấy được là mình cũng đã rất tốt rồi, hãy khen nó một chút Minh Tú. So với Minh Tú của 5 năm trước và Minh Tú bây giờ, rõ ràng chúng ta cũng đã thấy Minh Tú có một cái sự trưởng thành hơn một chút, hiểu biết hơn, biết cái ưu và khuyết điểm của mình ở đâu để mà thay đổi, để có một cái phiên bản Minh Tú tốt hơn như bây giờ. Ngoài ra thì cũng dẫn chứng là cái tập với Lệ Nam và Nam Em thì chúng ta phải học tha thứ cho bản thân, học tha thứ cho người khác để chúng ta nhẹ nhàng hơn, giúp cho cuộc sống này nó tươi đẹp hơn. Đâu đó chúng ta sẽ có sự kết nối yêu thương với gia đình, với bạn bè và xa hơn là với xã hội. Gạch đầu dòng tiếp theo là gạch đầu dòng về gia đình. Cái gạch đầu dòng này là cái gạch đầu dòng mà Minh Tú rất là hổ thẹn khi mà mỗi lần mình nói đến. Minh Tú thì cũng như tất cả các bạn đi, yêu thương gia đình rất là nhiều, lúc nào cũng nói yêu, thương. Nhưng mà Minh Tú cảm thấy cái hành động của Minh Tú nó chưa đủ. Ngoài việc là Minh Tú chỉ lo về mặt vật chất cho gia đình của Minh Tú, mà Minh Tú rất thiếu về thời gian. Năm nào mình cũng nói là mình sẽ cố gắng dành nhiều thời gian hơn để về thăm gia đình của mình. Nhưng mà rồi cứ chạy theo công việc, chạy theo cuộc sống, cái nhiều khi không có sắp xếp được thời gian. Nên là cũng cảm thấy rất là có lỗi. Mà mỗi ngày mình nhìn ba mẹ mình lớn hơn á, già đi á, mỗi lần Tết đến á, thì mình cảm thấy rất là buồn. Tại vì mình biết chắc rằng là một ngày nào đó thì họ cũng sẽ không còn ở bên chúng ta nữa. Hoặc là xa hơn là bạn bè. Ngày xưa bạn bè chơi thân với nhau á, một tuần gặp mấy lần. Bây giờ nhiều khi á, một năm gặp có một lần. Mà chúng ta nói với nhau là bạn bè, nhưng mà nhiều khi ai cũng bận hết, xong rồi không có thời gian dành cho nhau. Đi làm về cái mệt quá cũng không có nhắn tin cho nhau. Rồi từ từ cái mối quan hệ đó nó tách ra. Mình biết họ vẫn thương mình vẫn thương họ, nhưng mà nó chỉ là những cái lời nói thôi. Và đôi khi mình quên những cái hành động. Cho nên sau này á, Minh Tú đi đến một nơi nào á, Minh Tú thấy một cái gì đẹp, mình mua về một cái mẫu giấy viết tay để cho họ biết rằng là đối với mình họ cũng rất là quan trọng. Có thể là những cái món quà đó nó rất là nhỏ, nó không có mang cái giá trị vật chất nhiều, nhưng mà giá trị tinh thần rất là nhiều. Thì cho nên năm 2023 này Minh Tú một lần nữa cũng sẽ cố gắng, sẽ sắp xếp dành thời gian cho gia đình, bạn bè, mà những người mà Minh Tú yêu thương nhiều hơn. Ngoài ra thì thật sự Minh Tú rất là mong muốn năm 2023 này, một điều mà Minh Tú có thể làm tốt hơn đó là chia sẻ tình yêu thương của mình nhiều hơn đến những người xung quanh, những người mà ở ngoài cộng đồng. Rồi sẽ hy vọng là sẽ có nhiều điều kiện hơn để thực hiện những dự án thiện nguyện của bản thân Minh Tú cùng với những người bạn bè xung quanh mình, để mang lại những cái điều tích cực, những cái điều vui vẻ đến với những cái mảnh đời bất hạnh. Các bạn đang lắng nghe podcast Nhật ký ban công của Minh Tú. Ngày xưa Minh Tú không phải là người sống lạc quan. Minh Tú nhìn mọi thứ nó rất là tối, nó rất là kiểu tiêu cực. Minh Tú nghĩ là Minh Tú tiếp xúc với một vài người bạn trong cuộc sống này, mà có thể là Minh Tú rất là may mắn khi mà tự nhiên ông trời lại mang những cái người đó đến với Minh Tú. Mỗi người mà xuất hiện trong cuộc sống của Minh Tú, trong cái mối nhân duyên này á, đều dạy cho Minh Tú một cái điều gì đó. Người tốt thì họ mang đến cho mình những cái thông điệp rất là tốt, những cái khoảng thời gian rất là vui vẻ, những cái đóng góp của họ giúp cho mình tốt hơn, lạc quan hơn, sống tích cực hơn, nhẹ nhàng hơn. Còn những người mà đến mà họ không tần số với mình, họ vô tình hoặc là hữu ý làm tổn thương mình, thì Minh Tú cũng nhìn thấy là họ mang đến cho mình những cái thử thách, những cái bài học để mình rút kinh nghiệm hơn, để mình lớn hơn, mình sáng suốt hơn cho những cái hành trình sau này trong cuộc đời của mình. Còn cái việc cầu tiến thì thật sự nha, ở bản thân Minh Tú có thể nhiều người nhìn ở ngoài là Minh Tú bây giờ là đã có một cái sự nghiệp ổn định, cũng có kinh tế, không có gì phải sợ hết. Không có đâu các bạn. Khi các bạn càng lớn thì tự nhiên mình sẽ càng mất tự tin.
Bởi vì khi càng lớn thì mình hiểu được rằng là mình đi ra ngoài nhiều hơn. Khi mình đi ra ngoài nhiều hơn thì mình biết là mình rất là nhỏ bé. Ở ngoài kia rất là nhiều người giỏi, những người mà họ hiểu biết rất là nhiều. Cho nên lúc nào Minh Tú cũng sẽ cố gắng học, đọc sách. Không có thời gian học thì sẽ đọc sách rất là nhiều, tìm tòi ở trên mạng, dung nạp cho mình những cái thông tin, những cái tri thức mà nó ngoài lĩnh vực của Minh Tú. Bởi vì Minh Tú tin chắc rằng là cái hành trình của Minh Tú không có muốn dừng lại ở việc là chỉ là một người nổi tiếng không. Minh Tú muốn chứng minh rất là nhiều thứ trong cuộc sống của mình, là một người có ích cho xã hội, là một người mà có thể những cái vấp ngã của Minh Tú cũng có thể dùng để trở thành những cái kinh nghiệm, hoặc là những cái bài học, hoặc là những cái trải nghiệm của Minh Tú cũng sẽ giúp cho các bạn có được những cái bí quyết để mà làm hành trang trong cái cuộc sống này. Khi mà Minh Tú bước qua tuổi 31 thì bắt đầu tự nhiên Minh Tú sẽ bắt đầu sống tiết kiệm hơn. Có nghĩa là giảm bớt những cái chi tiêu nó không đáng trong cuộc sống của mình. Như ngày xưa đi Minh Tú sẽ mua rất là nhiều quần áo. Con gái mà còn làm trong nghệ thuật nữa, lúc nào mà có điều kiện nữa thì hay vung tiền ra mua sắm rất là nhiều. Lúc nào cũng là tôi không có gì để mặc hết, Tết rồi phải mua đồ mới, Giáng sinh rồi mua đồ mới, thứ Bảy này có hẹn với bồ cũng mua đồ mới. Nhiều cái mà mình thích mình mua một mẫu 2-3 cái luôn, mà hoặc giống phơm mình cũng mua 2-3 cái luôn. Nhưng bắt đầu mà từ đại dịch Covid diễn ra, lúc mà Minh Tú kẹt ở Bali xong về Việt Nam thì bắt đầu mình rút ra được rất là nhiều kinh nghiệm, những cái bài học từ cái đại dịch đó. Bắt đầu mình sống tiết kiệm hơn một chút, mình cắt giảm bớt những cái không quá cần thiết trong cái cuộc sống sinh hoạt hàng ngày của mình, mà dành cái tiền đó để làm nhiều việc ý nghĩa hơn, như là chia sẻ, cho đi, những cái dự án thiện nguyện mà Minh Tú ấp ủ. Các bạn đang lắng nghe podcast Nhật ký ban công của Minh Tú. Chúng ta đã bàn rất là nhiều về vấn đề của tuổi trẻ, trong đó có những cạm bẫy, có hy sinh, có đau khổ, có thử thách. Minh Tú thì không có đánh giá bất kỳ điều gì, tại vì mỗi người sẽ có mỗi cuộc sống khác nhau. Nhưng mà cuộc sống nó giống như một cái cây, mỗi một ngày chúng ta gieo cái hạt vào cái cây đó, và cái hành trình đó đi qua thì cái cây nó sẽ lớn lên, nó sẽ cho chúng ta những cái quả, mà quả ngọt hay đắng là do cách chúng ta gieo trồng mỗi ngày. Tại sao mà Minh Tú đào sâu về vấn đề này trong những ngày Tết âm lịch như thế này? Tại vì Minh Tú muốn là các bạn sẽ nhìn nhận ra được cái giá trị tuổi trẻ của mình. Nếu như chúng ta đang có một gia đình rất là sung túc, chúng ta có cơ hội để mà đoàn tụ gia đình, thì hãy sống chậm lại một chút xíu. Đừng có coi phim, đừng có chat chít với bạn bè quá nhiều, đừng có lướt mạng xã hội. Hãy dành cái thời gian đó để trò chuyện với ba mẹ mình, anh chị em của mình, ngồi ăn một buổi cơm chung, hoặc là làm những cái điều gì đó mà tại quê hương các bạn, cái phong tục tập quán. Tại vì cái thời khắc đó nó rất là ý nghĩa. Ngoài kia có rất là nhiều người họ không có cơ hội để làm việc đó, họ phải chọn những cái lựa chọn khác bởi vì hoàn cảnh cuộc sống của họ, cho nên hãy trân quý nó nha. Còn những bạn mà như Minh Tú nói đang phải trải nghiệm cái Tết một mình đó, thì cũng đừng quá tủi thân. Tại vì có thể cuộc sống đang gửi cho bạn những cái bài học, những cái thử thách, mà chắc chắn rằng trong những cái bài học đó các bạn sẽ rút ra được những cái thông điệp, những cái điều cốt lõi nó rất là ý nghĩa, nó sẽ giúp các bạn trưởng thành hơn. Đơn giản hơn một chút, nó sẽ là động lực để mà các bạn cố gắng hơn, để cái tương lai sau này của các bạn sẽ đẹp hơn một chương, rồi các bạn sẽ có nhiều điều kiện hơn, và một ngày nào đó các bạn lại trở về với gia đình của mình, làm những điều mà khiến cho gia đình mình vui vẻ và hạnh phúc. Có một câu nói rất là hay mà Minh Tú đã từng được nghe, đó là bạn không thể chọn nơi bạn sinh ra, hoàn cảnh bạn sinh ra, nhưng bạn có thể chọn cách bạn lớn lên, cách bạn trưởng thành, cách bạn sống, và cái lý lẽ sống mà bạn theo đuổi. Khi mà làm cái podcast này, cái điều đầu tiên Minh Tú đặt ra không phải là để có bao nhiêu triệu người xem, hay là có trở thành một cái hot content ở trên mạng hay không, hay là lấy thêm được bao nhiêu người yêu thương mình. Cái mục tiêu chính mà khi mà Minh Tú làm cái podcast này dù là có 10 người xem cũng được, 5 người nghe cũng được, mà nếu như họ cảm thấy được rằng từ những cái thông điệp, những cái câu chuyện mà Minh Tú chia sẻ, đâu đó có thể an ủi họ, giúp họ
đối mặt với những cái vấn đề trong cuộc sống một cách nhẹ nhàng hơn, giúp họ ngày mai khi ngủ dậy vẫn cảm thấy nó nhẹ nhõm, thì đó là một cái điều mà Minh Tú cảm thấy quá thành công đối với Minh Tú rồi. Nãy giờ những cái điều mà Minh Tú nói á, là nó đang trong những cái gợi ý cho bản thân của Minh Tú. Còn mỗi người thì sẽ có những cái quan điểm riêng, hoàn cảnh sống khác nhau, điều kiện kinh tế khác nhau, những cái mong ước và mưu cầu trong cuộc sống nó cũng khác nhau. Cho nên Minh Tú chỉ đưa ra những cái gợi ý mà từ đó các bạn sẽ tự hoạch định được những cái kế hoạch, những cái điều mà mình mong muốn đạt được trong năm 2023. Nhưng mà dù là có gì đi chăng nữa, có mưu cầu cái điều gì, thì Minh Tú vẫn mong cầu là các bạn sẽ bình an, sống hạnh phúc và gặp nhiều may mắn trong cuộc sống. Ở tuổi 31 thì cũng đã hoàn thành xong 10 năm theo đuổi sự nghiệp người mẫu. Nhưng mà Minh Tú tin chắc là Minh Tú sẽ không dừng lại ở cái việc là sự nghiệp trong nghề giải trí không, mà Minh Tú có những cái ước mơ nó bự hơn. Minh Tú muốn làm những cái điều nó to lớn hơn. Minh Tú muốn mang những cái câu chuyện của Minh Tú, những cái hành trang trải nghiệm của Minh Tú đã qua, đang và sau này sẽ trở thành những cái điều, những cái bí quyết, hoặc là đơn giản là một người bạn đồng hành cùng với các bạn trong cuộc sống này. Cùng với Minh Tú, chúng ta cùng nhau đi đến một cái cuộc sống rất là nhiều màu sắc, cùng nhau nếm những cái gia vị của cuộc sống, cùng nhau nhìn thấy những sự vui vẻ, sung sướng, thành công, thất bại, đau khổ cùng với nhau. Và từ đó chúng ta sẽ trải qua một cái cuộc sống hạnh phúc thật sự. Hạnh phúc đối với một người nó khác nhau. Đối với Minh Tú ở thời điểm hiện tại, hạnh phúc là nhìn thấy những người xung quanh Minh Tú vui vẻ, bình an. Hạnh phúc là Minh Tú có thể giúp đỡ được nhiều mảnh đời bất hạnh hơn ngoài kia. Hạnh phúc đối với Minh Tú là mình một ngày có thể ăn ngon, ngủ ngon. Hạnh phúc là tìm được một người yêu thương mình vô điều kiện. Cảm ơn tất cả các bạn đã dành thời gian để lắng nghe tập podcast này của Minh Tú. Minh Tú biết rằng là cái thời gian mà đối với mọi người bây giờ rất là quan trọng, mà các bạn đã dành để lắng nghe tập này cùng với Minh Tú là một điều rất là trân quý. Minh Tú cũng xin gửi lời chúc đến tất cả các bạn, một lời chúc nhiều sức khỏe, bình an. Và một câu cuối cùng sẽ dành tặng riêng cho những bạn đang trải nghiệm Tết một mình. Ăn Tết một mình cũng không sao đâu, mạnh mẽ lên, có tôi cùng với bạn. Vô!